15.203 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành, hơn một nửa là F0 cộng đồng. Ngày 14 tháng 12, Việt Nam ghi nhận 15.203 ca COVID-19 tại 62 tỉnh thành. Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh là hai địa phương thuộc top 5 tỉnh thành có số ca mắc mới COVID-19 cao nhất trong ngày. Tính từ 16 giờ ngày 13 tháng 12 đến 16 giờ ngày 14 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 15.220 ca nhiễm mới, trong đó 17 ca nhập cảnh và 15.203 ca ghi nhận trong nước, giảm 146 ca so với ngày trước đó tại 62 tỉnh, thành phố. Có 9.351 ca trong cộng đồng, 5 tỉnh có số F0 mới trong ngày cao nhất gồm Cà Mau 1011, Thành phố Hồ Chí Minh 991, Tây Ninh 931, Bình Phước 907, Hà Nội 837. Tiếp đến là các tỉnh như Đồng Tháp 734, Cần Thơ 692, Khánh Hòa 597, Vĩnh Long 596, Bến Tre 573, Bạc Liêu 475, Bình Định 468, Trà Vinh 465, Sóc Trăng 436, Tiền Giang 402, Thừa Thiên Huế 394, Hải Phòng 382, Bình Dương 352, Đồng Nai 336, An Giang 300, Kiên Giang 296, Hậu Giang 295, Bà Rịa, Vũng Tàu 258, Bắc Ninh 225, Bình Thuận 211, Lâm Đồng 193, Đắk Lắk 178, Đà Nẵng 177, Quảng Ngãi 150, Gia Lai 141, Thanh Hóa 121, Hưng Yên 96, Đắk Nông 83, Long An 80, Quảng Nam 80, Nghệ An 67, Phú Yên 64, Quảng Ninh 62, Hà Giang 55, Ninh Thuận 45, Thái Bình 45, Hải Dương 45, Nam Định 44, Quảng Trị 35, Thái Nguyên 34, Ninh Bình 32, Vĩnh Phúc 29, Phú Thọ 28, Lạng Sơn 25, Sơn La 23, Hà Tĩnh 14, Hà Nam 14, Hòa Bình 13, Cao Bằng 12, Kon Tum 12, Bắc Giang 11, Quảng Bình 9, Lào Cai 8, Điện Biên 8, Tuyên Quang 3, Yên Bái 2, Lai Châu 1. Trước diễn biến dịch phức tạp, Hà Nội đã xây dựng kịch bản, phương án ứng phó khi số ca F0 tăng lên 2.000 ca và 3.000 ca ngày, chuẩn bị sẵn sàng các phương án phòng chống dịch bệnh ở mức độ cao hơn, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống, nhất là dịp lễ Noel và Tết Dương lịch sắp tới. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.142 ca ngày. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.443.648 ca nhiễm, đứng thứ 32 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 14.641 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.438.207 ca, trong đó có 1.057.619 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 489.165, Bình Dương 287.908, Đồng Nai 92.911, Tây Ninh 40.546, Long An 39.392. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.524 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 1.060.436 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.779 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 5.364 ca, thở oxy dòng cao HFNC 1.292 ca, thở máy không xâm lấn 169 ca, thở máy xâm lấn 935 ca, ECMO 19 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 12 đến 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 12 ghi nhận 252 ca tử vong. Tại Thành phố Hồ Chí Minh 64, An Giang 28, Đồng Nai 27, Bình Dương 18, Tây Ninh 16, Bạc Liêu 12, Đồng Tháp 10, Tiền Giang 10, Kiên Giang 9, Long An 8, Sóc Trăng 7, Bình Thuận 6, Hà Nội 6, Trà Vinh 5, Vĩnh Long 4, Cà Mau 4, Vĩnh Phúc 3, Khánh Hòa 3, Bà Rịa, Vũng Tàu 3, Bến Tre 3, Bình Phước 2, Bình Định 1, Gia Lai 1, Ninh Thuận 1, Hậu Giang 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 233 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 28.333 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 phần 234 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 phần 224 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 9 phần 49, xếp thứ 4 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 27 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 6 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 13 tháng 12 có 748.830 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 133.631.226 liều, trong đó tiêm mũi 1 là 75.018.674 liều, tiêm mũi 2 là 58.612.552 liều.